Two other famous examples in Vietnam are performance management. Hai cái ví dụ phổ biến khác, nổi tiếng khác ở Việt Nam, đó là trong cái lĩnh vực quản trị hiệu quả công việc. And the use of job evaluation systems. Và cách ứng dụng các hệ thống đánh giá công việc. When you have studied HR, you have read about those issues. Nếu các anh chị đã học về nhân sự thì có lẽ mình đã tìm hiểu về hai cái vấn đề này. You may have learned about the theory behind those issues, but you have not learned about how to do it. Có lẽ thì các anh chị đã học về lý thuyết, biết nó là gì, nhưng mà mình chưa học cách làm sao mình làm nó. As you know, many people in professional people in Vietnam have a good education. They have learned a lot, they know a lot, but they have a problem applying it. How to do it? Như các anh chị biết thì nhiều cái nhân viên chuyên nghiệp ở Việt Nam họ học rất nhiều, họ biết rất nhiều, nhưng họ gặp vấn đề đó là họ không biết áp dụng những gì họ học. And the result is a lot of confusion. Và kết quả đó là mọi chuyện nó rối tung lên. One aspect which is quite interesting is that when you are working in a profession such as HR, you really like talking about your profession with other people in your field. Một cái vấn đề thú vị ở đây đó là nếu mà mình làm trong một cái chuyên ngành nào đó thì mình nhận ra rằng là mình rất thích, mình nên trò chuyện với những cái người đồng nghiệp khác và những công ty khác ở trong cùng cái ngành của mình. Because you want to learn from each other. Bởi vì chúng ta muốn học hỏi lẫn nhau. Who here is member of an HR network in Ho Chi Minh City? Không biết có anh chị nào ở đây là thành viên của một cái mạng lưới những cái chuyên viên về nhân sự ở thành phố Hồ Chí Minh không ạ? There's one active network of HR professionals in Ho Chi Minh City. Are there any members here tonight? This morning? Ở thành phố Hồ Chí Minh thì chúng ta có một câu lạc bộ dành cho những cái thành viên tham gia vào quản trị nhân sự. Không biết các anh chị là tham gia cái câu lạc bộ này? No one member of that network? No? Okay. Now, when you want to look at organizations where they are applying HR tools as it should, you can go to multinationals because that's where they are in use. Nếu như các anh chị muốn nhìn vào coi cách thức mà một tổ chức họ ứng dụng những cái công cụ quản trị nhân sự như thế nào thì mình có thể nghiên cứu những cái công ty đa quốc gia đó. Vậy ở đây thì họ đang ứng dụng những công cụ này. However, if you knock on their door and say, I want to look at how you are doing things, they will say, no. Tất nhiên nếu mình gõ cửa, mình đề nghị họ cho mình xem coi họ đang là quản trị nhân sự như thế nào, chắc chắn họ sẽ từ chối. They will say, that's your problem. Đó là chuyện quan ha. I only know from, for example, a university like RMIT, where I'm teaching, is that RMIT sends students to multinationals to do an internship. Tôi biết được điều này, đó là có những trường đại học, ví dụ như trường đại học tôi đang giảng dạy là RMIT đó, họ gửi sinh viên của họ tới những công ty đa quốc gia để thực tập. And that's where they can learn best practice. Và đến những công ty đa quốc gia đó thì lúc đó mình mới học được những cái phương thức quản lý tốt nhất. How all that theory, how it really works in the real world. Đó là cách mình coi những cái lý thuyết mà mình học được đó đã thực sự áp dụng trong thực tế như thế nào. I'm not saying that all these multinationals are doing a perfect job. They are not. Tôi không ý nói rằng là những cái công ty đa quốc gia này họ quản lý nhân sự như tuyệt vời đó hết. Mà thực tế là họ cũng không có hoàn hảo. I don't think they should be copied, their practices, but at least you can learn from them. Và tôi cũng không muốn nói rằng là chúng ta bắt chước y chang cái mô hình của họ, nhưng mà ít ra thì chúng ta phải xem nó như một tham khảo. Now, because this is so hard to realize, Royal Business School and me, we have decided to develop a program to make a lot of knowledge about HR available for you. Chính vì cái việc là nhận ra cái điều đó, nó biết là cách áp dụng như thế nào rất là khó khăn, cho nên là trường Kinh doanh Hoàng gia và tôi đã phối hợp để soạn ra một cái chương trình này để làm sao đem những kiến thức thực tiễn nhất về quản trị nhân sự đem đến cho tất cả mọi người. Perhaps I shouldn't say knowledge, perhaps I should say know-how.
Có lẽ tôi không nên nói là kiến thức không, mà tôi nên nói đây là những cái bí quyết. Without the how to do it, knowledge is nothing. Bởi vì nếu chúng ta không biết cách ứng dụng nó thì cái lý thuyết nó chẳng là gì hết. It's very frustrating when you know a lot, but you have no idea how to apply it. Và tất nhiên nếu như mình biết được rất nhiều thứ nhưng mình lại không biết áp dụng những cái điều đó như thế nào thì rõ ràng nó rất là khó chịu của mình. One problem is that most books on the subject of HR are not written by people who work in companies, but are written by people who work at universities. Một cái vấn đề ở đây đó là đa phần những quyển sách về quản trị nhân sự không phải là được viết bởi những người đang trực tiếp làm việc trong lĩnh vực quản trị nhân sự, mà đa phần là những nhà nghiên cứu ở những trường đại học thôi. Many books are many years behind reality. Và có rất nhiều quyển sách là nó lạc hậu nhiều năm lắm rồi so với cái thực tiễn. And they were definitely not written for Vietnam in 2010. Và rõ ràng là nó không được viết ra để ứng dụng cho Việt Nam vào năm 2010. So what we try to do is to update know-how in Vietnam, but also to make it available in terms of know-how for HR practitioners here in Vietnam. Cho nên mục đích của chúng tôi là cập nhật những kiến thức, cách thức quản trị nhân sự như nào ở Việt Nam và đem nó đến cho mọi người. The second statement I made was HRM, Human Resource Management, is underpowered. Một cái nhận xét thứ hai của tôi về quản trị nhân sự Việt Nam đó là nó còn thiếu rất nhiều quyền lực. It's very rare in Vietnamese companies that you meet a CEO who is experienced in HR. Very rare. Rất hiếm cái trường hợp nào mà chúng ta gặp một vị CEO ở Việt Nam mà người này có kinh nghiệm trong lĩnh vực quản trị nhân sự. Directors, CEOs are often very good in marketing or in finance or in production, but not in people. Những cái nhà quản trị nhân sự, quản trị cấp cao về tài chính, về quản trị cấp cao, CEO chẳng hạn, thì họ rất giỏi về marketing, về tài chính, về sản xuất, nhưng mà hầu như họ không có rành về quản trị con người. And as most CEOs, directors in Vietnam are men, and they want to know about people, they will ask a lady. Vì hầu hết những vị CEO và những cái vị chủ tịch hội đồng quản trị chẳng hạn ở Việt Nam là đàn ông, cho nên khi mà họ muốn tìm hiểu về con người thì họ lại hỏi một người phụ nữ. As in the rest of the world, many ladies working in HR started as a secretary. Cũng giống như trong phần còn lại của thế giới, những nước khác, thì những cái người làm quản lý nhân sự ở trên thế giới này thường bắt đầu sự nghiệp với vị trí làm thư ký. It started one day when the CEO or director asked, I want to do something about our people. Could you help me, please? And of course the secretary said, yes, why not? Và đến một ngày nào đó thì vị CEO gặp cô thư ký này nói rằng là tôi muốn làm một cái điều gì đó để quản lý nhân viên của mình, thì chị có vui lòng giúp tôi không? Thì tất nhiên cái vị thư ký này nói là tất nhiên rồi. Okay. Now, the thing is that when you are a secretary, you have no real power. Và cái thực tế là nếu như mình là thư ký thì mình không có cái quyền lực thực sự. And HR in Vietnam has no power, very limited power. Và bộ phận nhân sự ở Việt Nam mình thì gần như là không có quyền lực, rất là hạn chế. All the final decisions, all the signing of contracts, everything which needs any authority is done by the CEO or director. Is that right? Bất cứ những cái việc mà ra những quyết định cuối cùng hay là việc ký những hợp đồng á, thì đều là mà đòi hỏi phải có cái người có quyền lực một chút, thì chủ yếu là chỉ cho CEO hoặc là giám đốc làm thôi. So in that sense, HR in Vietnam is almost completely operational. Chính vì vậy mà bộ phận nhân sự ở Việt Nam mình thì hầu như chỉ lo những